Trong tiếng Tây Ban Nha có hai động từ được người bản xứ nói nhiều nhất trong ngày và cả hai đều thể hiện mong muốn của con người, đó là querer và necesitar. Hai động từ này tưởng đơn giản nhưng lại xuất hiện trong hơn 60% các đoạn hội thoại đời thường. Vâng, các bạn không nghe nhầm đâu ạ. Đến hơn 60% các đoạn hội thoại đời thường đều xuất hiện hai động từ này. Cho nên nếu các bạn nắm được cách nói muốn gì và cần gì là các bạn đã nắm được trong tay chiếc chìa khóa để có thể nói chuyện một cách tự tin hơn rất nhiều. Xin chào các bạn, tôi là Khuôn Nguyễn. Hôm nay là ngày thứ 3 trong series 7 ngày phá bằng tiếng Tây Ban Nha và tôi sẽ giúp cho các bạn nói được những câu đơn giản để diễn đạt mong muốn và nhu cầu của bản thân mình. Đây là một trong những chủ đề quan trọng nhất khi học ngoại ngữ. Các bạn hãy cố gắng chú ý tập trung nhé, chỉ vài phút thôi. Và nhớ tập đọc theo lời dẫn và chúng ta sẽ bắt đầu luôn bây giờ. Phần 1. Bày tỏ mong muốn. Tôi muốn một ly cà phê. Quiero un café. Quiero un café. Quiero un café. Tôi muốn ăn gì đó ngon. Quiero comer algo rico. Quiero comer algo rico. Quiero comer algo rico. Tôi muốn đi du lịch. Quiero viajar. Quiero viajar. Quiero viajar. Tôi muốn học tiếng Tây Ban Nha. Quiero aprender español. Quiero aprender español. Quiero aprender español. Tôi muốn gặp bạn. Quiero verte. Quiero verte. Quiero verte. Tôi không muốn làm việc hôm nay. No quiero trabajar hoy. No quiero trabajar hoy. No quiero trabajar hoy. Các bạn thấy không? Chỉ cần thay động từ hoặc danh từ đứng sau từ quiero là các bạn đã có thể nói được hàng chục câu khác nhau. Và nếu bày tỏ là mình không muốn một điều gì đó thì chỉ cần đặt từ no trước từ quiero, thế là xong. Rất đơn giản đúng không ạ? Phần 2. Bày tỏ nhu cầu. Tôi cần giúp đỡ. Necesito ayuda. Necesito ayuda. Necesito ayuda. Tôi cần nước. Necesito agua. Necesito agua. Necesito agua. Tôi cần nghỉ ngơi. Necesito descansar. Necesito descansar. Necesito descansar. Tôi cần đi siêu thị. Necesito ir al supermercado. Necesito ir al supermercado. Necesito ir al supermercado. Tôi cần nói chuyện với bạn. Necesito hablar contigo. Necesito hablar contigo. Necesito hablar contigo. Tôi cần học thêm tiếng Tây Ban Nha. Necesito estudiar más español. Necesito estudiar más español. Necesito estudiar más español. Các bạn lưu ý là từ necesito ở đây không có nghĩa là mình ra lệnh cho ai đó để phục vụ mình đâu, mà chỉ là bày tỏ nhu cầu của mình thôi. Còn nhu cầu là gì thì nó chính là cái động từ hoặc danh từ nằm sau cái từ necesito. Sau này chúng ta sẽ học về thể mệnh lệnh sau. Còn trong khuôn khổ video phá băng thì chúng ta sẽ cứ áp dụng như thế đã. Và nếu muốn bày tỏ lịch sự hơn một chút thì chúng ta có thể thêm cụm từ por favor ở cuối câu. Ví dụ như là necesito ayuda por favor hay là necesito agua por favor. Đó, các bạn áp dụng như thế nhé. Như vậy là các bạn vừa học xong 12 mẫu câu đơn giản để bày tỏ mong muốn và nhu cầu của bản thân. Vậy thì chính xác là khi nào chúng ta sử dụng quiero và khi nào thì chúng ta sử dụng necesito. Đó, thì các bạn cần phải phân biệt rõ về mong muốn và nhu cầu là nó khác nhau như thế nào. Đấy,
Mong muốn là khi mà chúng ta bày tỏ cảm xúc hay là ý định muốn hoặc thích một điều gì đó và nó không mang tính chất bắt buộc, tức là có cũng được mà không có cũng chẳng sao. Đấy, thì lúc đó chúng ta sử dụng từ quiero. Còn nhu cầu thì lại mang tính chất cấp thiết hơn, mang tính chất cần thiết hơn, hay là mang tính chất bắt buộc hơn một chút. Hoặc là khi mà chúng ta cần nhấn mạnh về sự cần thiết của một sự vật hay sự việc gì đó thì chúng ta sẽ sử dụng necesito. Tôi lấy ví dụ như là trong mẫu câu vừa rồi các bạn có mẫu câu là necesito hablar contigo. Đó, thì chúng ta cũng có thể nói là quiero hablar contigo. Thì cả hai câu này nó đều đúng về mặt ngữ pháp cả, không có gì sai hết. Nhưng chúng ta cần phải biết cách là vận dụng câu nào trong hoàn cảnh nào một cách chính xác. Đó. Ví dụ như là nếu chúng ta muốn rủ một người bạn đi uống cà phê chẳng hạn, một người bạn mới quen, và đơn giản là chúng ta chỉ muốn nói chuyện với bạn đó thôi thì chúng ta sử dụng từ quiero hablar contigo một cách nhẹ nhàng và vui vẻ. Đấy, đúng không ạ? Còn trường hợp mà chúng ta muốn nhấn mạnh sự cần thiết là phải nói chuyện với ai đó với một mục đích cấp thiết nào đó, ví dụ như là tôi cần nói chuyện với bạn để nhờ bạn giúp tôi làm một việc gì đó chẳng hạn thế, thì lúc đó chúng ta sẽ sử dụng là necesito hablar contigo. Đó chính là cách vận dụng từ linh hoạt trong các ngữ cảnh khác nhau, và các bạn hãy lưu ý để sử dụng cho chính xác nhé. Ok, và bây giờ tôi lại mô phỏng một đoạn hội thoại ngắn để cho các bạn hình dung xem là người bản xứ nói như thế nào để bày tỏ mong muốn và nhu cầu nhé. ¿Qué quieres tomar? Quiero un café con leche, por favor. ¿Y algo para comer? Sí, quiero una tostada con mantequilla. Perfecto. ¿Qué necesitas ahora? Necesito descansar un poco. He trabajado mucho esta semana. Yo también. No quiero trabajar hoy. Entonces, necesitamos unas vacaciones, ¿verdad? Exacto. Quiero viajar a España este verano. Và các bạn thấy đấy, chỉ với quiero và necesito thôi là các bạn đã có thể nắm được chìa khóa để giao tiếp một cách rất là dễ dàng, đơn giản hơn rất nhiều, đúng không ạ? Và bây giờ chúng ta đến với phần đố vui nhé. Thì trong tài liệu của Viện Cervantes thì từ querer là nằm trong top 20 động từ được sử dụng nhiều nhất trong tiếng Tây Ban Nha. Nhưng có một điều thú vị là trong hơn 40% các đoạn hội thoại mà có chứa cái từ quiero đó thì người nói lại không thật sự muốn một điều gì cả. Đấy, các bạn thấy có rắc rối không ạ? Tức là nói là quiero nhưng mà thật ra thì lại không phải là mong muốn một cái điều gì cụ thể hết. Đấy. Vậy thì câu hỏi của ngày hôm nay là khi mà người bản xứ nói te quiero thì họ có đang thật sự muốn một điều gì không? Đó, thì các bạn hãy comment câu trả lời của mình ở phía bên dưới video này nhé. Còn đáp án của tôi thì sẽ được bật mí trong video ngày 7 của series này. Như vậy là hôm nay các bạn đã học xong cách bày tỏ mong muốn và nhu cầu của bản thân. Đây chính là hai động từ quyền lực nhất trong tiếng Tây Ban Nha. Và các bạn nhớ tua lại video này để vừa luyện nghe vừa luyện nói một cách chính xác nhé. Và từ quiero và necesito nó sẽ xuất hiện trong hầu hết các cuộc hội thoại của các bạn sau này. Cho nên là cố gắng học kỹ một chút. Và trong video ngày 4 chúng ta sẽ học cách hỏi và cho thông tin. Ví dụ như là ở đâu, bao nhiêu, cái gì, như thế nào. Đó, một chủ đề rất là thú vị và cực kỳ quan trọng cho người mới bắt đầu học. Và các bạn có thể xem luôn video đó tại đây nhé. Và nếu video này hữu ích thì đừng quên bấm like, bình luận và chia sẻ cho một người bạn cùng học tiếng Tây Ban Nha nhé. Tôi là Khuân Nguyễn và hẹn gặp lại các bạn trong video ngày 4. Hasta mañana.